làm đẹp nhỉ chị? Ở xe này đấy chở học sinh đấy, xong là chị còn dán tem giải sàn rồi lắp đèn nữa là xong. Vâng. Máy của xe này còn ngon không chị? Còn ngon đấy, chị bảo dưỡng máy rồi, bảo dưỡng bánh hết rồi, rồi chạy ngon rồi em ạ. Vâng. Thế xe của em sắp xong chưa? Xe của em sắp xong rồi. Bây giờ lắp thêm mấy cái đèn biết rồi cái mặt nạ trước nữa thôi. Đây, đây vừa nãy nó mang đồ đấy này. Vâng. Đồ đạc của em đây này. Vâng, tất cả chỗ này luôn này chị. Đây đèn cản trước các thứ này, với tiền thì chị chuyển khoản cho họ rồi, lúc nào đưa chị cũng được. Vâng, thế để về em chuyển khoản cho chị sau nhá. Vâng. Vâng. Đấy, không mang đồ về làm đi cái tem này của chị. Vâng. Đầy đủ hết đây rồi. Đây đầy đủ hết rồi đây. Vâng. Thế thôi chị làm đi để em bê lên xe mang về nhá. Chị hộ bê lên xe. Vâng. Màn hình đây à? Đủ nhận cái mắt. Gửi lắp mấy cái này cũng hơi lâu ấy, lắp cẩn thận nhá. Vâng. Vâng. Thế thôi chị làm đi nhá, em đi về đây. Vâng, thế thôi em chào chị. Vâng, chị làm.
Anh Hoàng ạ? Dạ vâng. Anh có phải là chủ tịch câu lạc bộ thiện nguyện xanh không ạ? Dạ vâng. Em chào anh. Em là Hân Mechanic ạ. Vâng. Anh ơi, em vừa sửa xong một chiếc xe Toyota ấy. Em muốn tặng cho câu lạc bộ mình để bên mình có thể chở hàng cứu trợ để đến những cái nơi mà bị ngập lụt đi ạ. Dạ vâng. Dạ. Vâng. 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 Thế anh đến luôn nhé để em bàn giao xe nha anh nhé. Vâng vâng. Em chào anh. Đâu em ạ? Anh đến chỗ xe rồi này, em ra đi. Anh ra chào. Em chào anh. Dạ. Anh xem xe đi ạ. Anh xem xe này có phù hợp với công việc của anh không ạ? Xe này của đấy, anh đang cần tìm mà may quá em bó. Cái đằng sau này nó rộng, anh đựng hàng hết chở đi đến các nơi cứu trợ cho những vùng lũ là hợp lý ạ. Xe sạch sẽ lắm rồi em. Vâng. Thay mặt câu lạc bộ này cảm ơn em nhé. Dạ vâng. Có món quà tặng em. Đây, thay mặt đoàn có bó quà tặng em nhé. Vâng, thế em cảm ơn anh ạ. Vâng, thế em giao giấy tờ xe với cả chìa khóa cho anh ạ. Rồi, cảm ơn nhé. Vâng. Anh về đây. Vâng, em chào anh ạ.